Nhất tâm đón lễ đệ nhất đại nguyện được thân quang minh trong sạch như ngọc lưu ly dược sư lô lê quang như vàng tâm đảnh lễ đệ tam đại nguyện đầy đủ trí tuệ giáo hóa chúng sanh trú mọi người trong đạo Bồ Đề giới hạnh thân tình dược sư lô lê quang dương phật đơn lễ để lục đại nguyện thân căn cụ túc giúp mà người nghèo nàn được giàu có tâm đảnh lễ
cải tánh nhu nhược. Sân tà kiến đại nguyện giải thoát mọi lo buồn khổ não. Đại nguyện giúp người đói khát được no ấm. Đại nguyện ban cho mọi người áo đẹp nhẫn nhục. Nhược lê hoa